Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 92, sau khi Thạch Hạo trở về Hoàng Cung thì cũng là lúc trận chiến phong thần bắt đầu. Giờ khắc này đây, mây đen cùng sấm chớp đã phủ kín bầu trời. Bởi vậy rất nhanh, Liễu Thần cũng đã xuất hiện ở Hoàng đô Thạch Quốc. Và rồi sau đó, từ trên người nàng, ba nhánh liễu cũng liền đánh thẳng về phía trời cao, nơi trung tâm của luồng ánh sáng vàng rực kia. Trong khoảnh khắc va chạm, mây đen như nổ tung, nơi đây vì thế mà rung động liên hồi. Cuối cùng, khi mây đen qua đi, bầu trời cũng dần trở lại vẻ vốn có. Tuy nhiên rất nhanh, từ trên trời cao, đám người ở thượng giới cũng liền đi xuống, sau đó bao vây Liễu Thần. Đáng chú ý, trong số đó còn có một tên được mệnh danh là Đạo Nhân Âm Dương, sức mạnh của hắn ta là vô cùng kinh khủng. Và tiếp theo, sau khi xuất hiện, trải qua một hồi võ mồm, cuối cùng cuộc chiến cũng nổ ra. Lúc này đây, lấy thân thể đám người Ngưng Kim Môn cùng Bất Lão Thiên Tôn và Đạo Nhân Âm Dương, bảo thuật của bọn họ cũng đồng thời thi triển, sau đó đánh thẳng về phía Liễu Thần. Ở phía dưới, chứng kiến tên Đạo Nhân Âm Dương kết hợp cùng hai mảnh tháp của mình ra tay, tiểu tháp cũng liền lao tới, kết hợp cùng với Liễu Thần ứng chiến. Nhưng theo đó, khi toàn bộ công kích chuẩn bị lao tới, lấy Liễu Thần làm trung tâm, một tay cầm tiểu tháp, một tay điều khiển những nhánh liễu tỏa ra một màu xanh huyền bí, đã liền phá tan đòn công kích đang lao tới, khiến nơi đây liền bị bao phủ bởi khói bụi mù mù. Chưa dừng lại, ở giữa không trung, bàn tay Liễu Thần cũng bắt đầu huy vũ. Sau đó, hai quả cầu khổng lồ mang theo một màu xanh cùng luồng khí tức khủng bố cũng ngay lập tức đè ép xuống người tên Đạo Nhân Âm Dương kia, khiến hắn ta chìm trong trường trọng lực, cho dù là mạnh tới mấy cũng không thể thoát ra được. Và rồi cuối cùng, hai cánh tay xinh đẹp của Liễu Thần cũng dừng lại, sau đó vỗ mạnh vào nhau, hai quả cầu nương theo đó cũng liền va chạm và ngay lập tức nổ tung. Khi khói bụi qua đi, thân thể tên Đạo Nhân Âm Dương kia cũng liền biến mất và hóa thành cát bụi, thậm chí nguyên thần cũng bị phá nát. Còn Liễu Thần, sau khi thân thể tên kia tan biến, rất nhanh nàng cũng liền di chuyển lại chỗ hắn ta và lấy đi hai tầng tháp của hắn. Sau đó, nàng cũng liền đưa cho tiểu tháp để nó dung hợp lại hai tầng tháp đã bị thất lạc sau trận chiến thái cổ năm đó. Khoảnh khắc này đây, từ trên không trung, tiểu tháp khẽ rung lên, sau đó nó cùng hai mảnh tháp kia cũng dần hòa vào làm một. Cuối cùng, khi toàn bộ quá trình hoàn thành, lấy nó làm trung tâm, một vụ nổ vang trời khiến bầu trời như nổ tung, toàn bộ nơi này như sáng bừng lên bởi một màu vàng lợt. Ở phía dưới, chứng kiến cảnh tượng vừa rồi, tất cả mọi người cũng phải kinh hãi, bọn họ không thể tưởng tượng được Liễu Thần cùng tiểu tháp lại mạnh mẽ đến thế. Và không chỉ có vậy, sau khi có thêm hai tầng tháp, tiểu tháp cùng với Liễu Thần còn một hơi phá tan pháp trận của đám người kia, khiến những tên còn lại phải cảm thấy run sợ và khiếp hãi. Cuối cùng, thân thể dừng lại ở trên không trung, nhìn đám người còn lại, Liễu Thần khẽ nói: "Chư vị, mời về thượng giới, không cần nán lại làm gì." Nói xong, nàng liền tạo ra một cánh cửa để đám người kia trở về. Tuy nhiên, đám người kia lại cực kỳ ngoan cố, bọn hắn muốn đoạt lấy cơ duyên của Liễu Thần. Bởi vậy, ngay lập tức, sát trận đã liền xuất hiện, sau đó bao vây lấy nàng. Còn Liễu Thần, sau khi bị bao vây, nàng cũng liền nói với đám người kia hãy cùng nàng bước qua một không gian khác để cùng nhau so tài về trận pháp. Nếu như ở đây chiến đấu, ắt hẳn nơi này sẽ bị phá hủy. Cũng bởi vậy, tất cả sau đó liền cùng nhau bước qua cánh cửa kia và rời đi, trả lại vẻ yên tĩnh cho Hoàng đô Thạch Quốc. Ở phía dưới, nhìn theo bóng dáng tiểu tháp cùng Liễu Thần biến mất, Thạch Hạo vẻ mặt khá u buồn, hai người đó cuối cùng cũng rời đi, sợ rằng sau này sẽ chẳng còn gặp lại. Và cứ thế, thời gian trôi qua, đang trong lúc Thạch Hạo còn đang mải suy nghĩ về trận chiến cuối cùng, thì ở phương xa đã có một vài vị khách quen thuộc tới thăm anh ấy. Lần này xuất hiện chính là Hồng Hoàng, Lam Vũ và Tuyên Minh. Tuy nhiên, cũng trong lúc mọi người đang cùng nhau nói chuyện cười đùa vui vẻ, thì ở phía xa, một tên thanh niên lạ mặt vẫn đang theo dõi mọi người. Ánh mắt hắn ta hiển nhiên là có chút địch ý. Còn Thạch Hạo cùng ba vị bằng hữu kia, sau khi gặp lại, mọi người trò chuyện với nhau rất vui vẻ. Lần này, ba người kia định rủ Thạch Hạo đi tới thượng giới cùng bọn họ. Tuy nhiên, trong lúc Thạch Hạo cùng mọi người đang vui thì ở phía xa, hai bóng dáng nữ nhân đột nhiên xuất hiện đã làm Thạch Hạo phải để ý tới. Thì ra, người xuất hiện lần này cũng không phải ai xa lạ. Một người là chủ thân Nguyệt Thiền Tiên Tử, còn một người là Thiên Hổ Tiên Tử. Bọn họ thật không ngờ lại đến cùng lúc. Đến đây thì hết tập 93 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.